Hello anh em, mình là Khanh và chào mừng anh em đã trở lại với video của mình. Thì hôm nay mình vừa mới nhận được con Arco Mod 001 hồi chiều. Hồi sáng anh shipper có giao qua cho mình nhưng mà bị bắt, nhưng mà không hiểu tại sao là buổi tối anh lại đi giao được. Có lẽ là giao chui, nhưng thực sự là mình rất vui tại vì mình không nghĩ là trong cái mùa dịch này mà mình vẫn nhận được hàng. Tại có nhiều đơn mình đặt cũng 3-4 đơn hàng nhưng mà không có đơn nào về được. Tuy nhiên đơn này lại về được, có vẻ là có duyên với Arco hay sao đó. Nhưng mà đi vào vấn đề chính ngày hôm nay thì mình sẽ trên tay và cũng như là hướng dẫn các bạn tháo cái con Arco Mod 001 này. Thì mình sau khi ăn cơm xong mình lên mình tiến hành mình tháo con này lúc 7 giờ, chính xác là 7 giờ. Bây giờ là 9 giờ rưỡi mình mới tháo xong. Thì xíu nữa cái lý do thì mình sẽ nói sau. Thì cái kết cấu của con Arco này nó sẽ có 6 con ốc ở dưới. Một cái điểm bất cập là khi mà các bạn muốn tháo ốc là mình phải gỡ mấy cái phít nhựa của nó ra. Thì mỗi lần làm như vậy thì mình phải tra keo lại, chứ để giày gắn lại thì rất là nham nhở, và khi mà di chuyển phím đi lên đi xuống thì nó sẽ xúc cái chân này ra lại. Nên cái con này sau khi mà vọc xong mình sẽ tra keo lại cho nó. Rồi sau khi các bạn tháo 6 con ốc ở dưới này ra, đó là ốc ba ke, mình xài vít ba ke mình vặn ra được. Sau khi tháo 6 con ốc này ra thì mình sẽ gỡ được cái miếng top này ra nè, 6 cái lỗ ốc của nó đây. Rồi mình sẽ đặt lên qua. Rồi tiếp đến sau khi mà tháo được cái top ra thì mình sẽ vặn thêm 2 con ốc ở đây và ở đây. Rồi sau đó mình sẽ nhấc được cái plate của nó ra. Cái plate này nó sử dụng lại là plate thép mềm giống của mấy con Arco 3087 bình thường. Rồi pham là pham shop Eva, cái này là Eva. Còn cái loại mình hay bán là cao su lưu hóa, mình đánh giá cao cái mình bán hơn. Mình sẽ để link mua hàng trong phần mô tả luôn nha, các bạn nào cần thì cứ vào đặt hàng. Rồi đây là shop Eva 3.3mm nãy mình đo rồi, cắt cũng khá là đẹp, tỉ mỉ. Mấy cái phần này cũng có cắt chừa cho staff. Khá ok. Thường mấy cái staff farm cắt sẵn thì thường họ không làm cái này, mà về phải tỉa tót lại tùm lum hết, nhiều lắm. Rồi sau khi tháo được sau khi mình lấy cái plate với cái farm ra thì cái mặt nó sẽ giữ xuống dưới bằng một con ốc. Mình vặn con ốc nó ra đây, mình vặn con ốc nó ra nữa thì là mình sẽ tháo được cái mặt ra luôn. Thì mình sẽ dỡ ra như thế này, tại vì nó còn một cái dây nữa, nhưng mà ở đây mình cũng gỡ luôn rồi đó. Mình để vậy mình giật cái dây ra, cái mặt nó rớt ra. Rồi ở dưới là một lớp pham, cái này gọi là pham tên gì mình cũng, bữa mình mới tra cứu xong. Chung là cái phần pham đáy thì giờ cô làm rất khá là đẹp. Hay là mình sẽ giữ lại cái lớp pham này, mình đổi cái này thành cao su của mình thôi. Mình sẽ giữ lại cái này. Này là cái dạng xốp để cái mút xốp để lọc bể cá đó các bạn. Rồi ok, cái phần tháo thì tới đây thôi. Và bây giờ mình sẽ chia sẻ một số cái bất cập mà con này nó mắc phải. Đi từ trong ra đi, thì cái phần mình đang cầm đây là cái PCB của nó.
Như các bạn có thể thấy là nhà Arco họ có lớp start cho mình, nhưng mà lớp một cách cực kỳ công nghiệp luôn. Dầu nó loang ra xung quanh nè, nó dính cả cục nè. Ở trên cái mặt Arco này thì có một cái mình đánh giá cao, đó là họ đã sử dụng socket của cái này trên con 3068V2 họ đã làm rồi, nhưng mà họ đã sử dụng cái LED SMD mà làm chìm thay vì làm nổi như cái bản 3068V2 gần đấy, thì họ làm chìm, làm ở dưới mặt chứ không làm lồi lên nữa. Làm lồi lên nó rất là hạn chế khi mà cắm switch, nó phải có cái lỗ LED. Một số switch như con Cherry là lắp không được. Rồi cái mặt họ đã thêm hot swap 5 pin nên nó có hai cái lỗ hai bên, thì khi mà lắp switch vô mình không phải cắt chân, mấy con 5 chân cho nó vững mà cắt đi uổng. Cái này xíu nữa mình sẽ lấy xăng thơm mình lau lại. Rồi ok, xong cái phần mặt. Cái phần hot swap họ cũng nói chung là hàng máy thì nó còn mấy cái này cũng không trách được, mà mặt làm có vẻ gọn gàng đẹp hơn trước. Mình thấy mệt. Rồi tiếp tới là cái phần play. Như mình đã nói, cái phần start nè, Arco lắp start một cách rất là cho có lệ. Nhét nguyên một cục vô rồi nó dính tèm lem ở dưới. Cái start này mình sẽ gỡ ra mình xử lý lại thôi, chứ không thể nào để vậy mà xài được. Thì mình nghĩ cái kết cấu nó vẫn sẽ giống với con Arco bản 1, nhưng không, họ đã làm thêm hai cái này với lại một cái chân ốc này để đỡ cái mặt, khá là hay. Cái phần chủ ốc họ cũng đã, cái phần chủ ốc này họ cũng đã cho thêm một cái g nè, để giữ lại được cái mặt, chứ không mình tưởng nếu mà để như thiết kế cũ không thể nào làm hot swap được, tại cái PCB nó sẽ rớt xuống. Mà rất may Arco họ đã làm tốt phần này. Ok, rồi một cái nữa và là cái quan trọng nhất, thì nếu các bạn muốn vọc con này mở ra xem ở bên trong như mình, hoặc là muốn mod cái gì đó, thì các bạn nên cẩn thận. Tại vì ốc của con này thì mình tổng cộng ở đây là 2, 4, 6, 8 con ốc, mình chỉ gỡ được 4 con còn nguyên vẹn. Còn bao nhiêu là mình phải khoan. Xong rồi chêm giấy, chêm thêm cao su đồ vô để lấy con ốc ra. Còn con nữa đâu mất à? Đây 4 con đó, mình khoan đầu hết rồi. Khoan đầu xong mình lấy cái đầu lục giác, mình chêm thêm giấy để mình giật ra, để mình xoáy nó ra 2 tiếng. Thì nó cũng làm chày ở đây miếng. Thì mấy anh em nếu mà muốn mod vọc vạch con này mà muốn mở vô ở trong á, thì mình phải
Nếu mà anh em muốn mod cái con này á, thì mình phải cân nhắc, tại vì cân nhắc là mình mở ra mình sẽ làm gì, tại con này nó đã có farm có sẵn, có đủ hết rồi. Như mình á, thì mình muốn mở ra cho các bạn xem bên trong, đây mình thay cái play của mình cắt vào, đó là mình mới mở ra. Còn các bạn nếu mua về sử dụng luôn á thì mình khuyên các bạn nên để nguyên vậy, đừng có mở ra làm gì hết, tại cái kết cấu ở trong nó cũng khá tốt, nó có farm rồi nè, có hot swap, thì không việc gì mình phải mở ra ở trong, nó tốn thời gian, với lại nhiều khi các bạn làm không cẩn thận lại không có kinh nghiệm thì nó sẽ hư luôn cái lỗ ốc đó. Ok, đó là một bài chia sẻ của mình. Rồi tiếp theo sau là mình sẽ lắp lại và mình sẽ lên sau test cho các bạn.
anh em cảm thấy như thế nào về đoạn sound test vừa rồi? Mình đã sử dụng một con phím custom để so sánh với con Atco Mod 001 này. Thì cái thông số của từng con như sau. Ở con Atco thì mình sử dụng keycap Cherry, switch là Atco CS Lu, phím switch tắt tay, và mình không sử dụng farm PCB. Play là play poly, mình chỉ sử dụng farm đáy của Atco thôi. Còn ở con custom này là mình sử dụng cũng keycap Cherry của GTK, switch là Holy Panda, play inox, mình farm PCB, và ở dưới mình mình đổ silicon cho phần vỏ. Thì hai con cùng là vỏ nhôm, tuy nhiên là một con có farm, một con không farm và sử dụng play poly. Thì ý kiến cá nhân của mình là mình thấy cái play poly lắp với lại tắt tay gõ nó sẽ ra cái tiếng clack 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 clack, nó đậm hơn và khá là hay cho một số anh em không thích cái tiếng chói như con này, gõ nó rất là đanh. Ở cái con switch Atco CS Blue này thì mình chưa có loop nên là gõ nó còn nghe hơi lạo xạo, mà tuy nhiên mình có thử loop vài con thì switch của Atco cũng khá là tốt. Sau khi loop xong thì nó cũng giảm được cái tiếng lạo xạo khá. Tuy nhiên vẫn còn cái tiếng binh của cái lá đồng. Thì ở đây là một dòng switch giá rẻ nên mình cũng không có yêu cầu cao cho lắm. Tại vì khi mà mình gõ tắt tay thì cái tiếng tắt tay với lại cái cáp nó cũng sẽ lớn mất cái tiếng đó rồi. Mình sẽ sau khi loop xong mình sẽ không để ý tới cái đó nữa đâu, nên các bạn yên tâm. Thêm một cái nữa là các bạn có hỏi mình là so sánh con này với con GMMK Pro, thì thực ra hai con nó khác layout nhau và nó cũng khác giá tiền. So về giá thì con Atco này có giá kit của nó là 2.750.000, nếu 2.750.000, còn con GMMK Pro thì giá trên thị trường tầm khoảng 4.300.000 cho tới 4.500.000, thì nó trên nhau khoảng 1.500.000 cho tới 1.700.000. Thì những cái điểm hơn của con GMMK Pro nó có đáng với giá tiền của nó không? Thì con GMK nó sử dụng mạch hot swap, có led và có led bên hông. Tuy nhiên cái dải led bên hông nó cũng là một cái dải ngắn thôi, thì cái đó nó nằm ở sở thích của các bạn. Ở cái mạch của nó thì nó có, sau này nhà phát triển họ sẽ cho phép keymap, thì nó là một cái điểm nhỉnh hơn con Atco này. Và thêm nữa là nó có thể sử dụng Start PCB mount, switch của nó là switch thuận. Còn con Atco này sử dụng Start Play mount, switch ngược, và cũng có led nền và hot swap. Tuy nhiên những cái điểm hơn của con GMK thì theo mình nó cũng không gọi là đáng giá cho lắm. Tại vì cái phần Start PCB mount trước đi ha, phần PCB Start đó thì thường mình không sử dụng tới. Nếu mà dù mạch nó có hỗ trợ thì mình cũng không có hay build Start PCB mount, bởi vì là cái khi mà các bạn lắp PCB mount thì nếu mà muốn mở cái start ra cân chỉnh lại thì các bạn sẽ phải mở cái play nó ra, dỡ cả cái tấm play của nó lên thì mới lấy được start ra. Đối với một con phím nó có hot swap thì dễ, tuy nhiên với lại một số con phím hàng thì nó khá là mất công để rã hàng hết ra. Thì đối với con GMK cũng vậy, muốn lấy cái play ra thì hình như là mình vẫn phải mở hết cả cái kết cấu của nó ra, thì khá là mất thời gian.
Và mình tin rằng nhiều anh em sẽ không có thời gian để vọc phím nhiều, mà mình sẽ tìm một cái gì đó tiện lợi hơn, thì cái đó nó nằm ở nhu cầu sở thích thôi. Cũng giống như cái dải led hai bên đó, thì cái này nó nằm ở nhu cầu của mỗi người, thì nó cũng không gọi là cái phần nhỉnh hơn ở con GMK Pro. Thêm một cái nữa là nó có hỗ trợ keymap, thì cái đó đúng là nó hơn cái con này thật. Tuy nhiên đối với cái layout này cũng không cần keymap gì nhiều. Rồi thêm một cái nữa là switch thuận, switch ngược. Thì đối với cái switch thuận á, là cái lỗ led nó sẽ quay xuống dưới như thế này. Còn switch ngược thì là nó như những cái con phím thông dụng bây giờ đều sử dụng switch ngược hết, là cái lỗ led nó quay lên. Thì hai cái nó khác nhau như thế nào? Thì đối với switch ngược á, thì đôi khi một số cái bộ keycap profile cherry lắp lên nó sẽ bị cấn ở cái hàng ASDF này, còn switch thuận thì nó không bị. Tuy nhiên là cái nhược điểm đó bây giờ có thể khắc phục bằng switch. Kể cả bên Akko họ cũng đã ra cái con Akko CF Blue với lại Lavender Purple, nó sử dụng cái stem dài, nên là dù có lắp keycap cherry nó cũng không cấn. Nên cái đó cũng không gọi là một cái nhược điểm của con Akko, mà con GMK Pro nó cũng không nhỉnh hơn. Và mình đánh giá cái phần nhôm của con Akko này nó hơn con GMK, là cái phần nhôm nó rất là dày và nạc, và thiết kế bên ngoài của nó cũng đẹp. Khá là đẹp và sang. Và sau khi build xong nó nặng khoảng tầm 2,5 kg cho tới 2,7 kg, rất là đậm khi mà để trên bàn sử dụng. Thì đó, chung quy lại nếu mà cho mình chọn, mình sẽ vẫn lựa con này thay vì con GMK Pro. Và những cái điểm hơn kia thì mình thật sự là cũng không có ích cho mình nhiều lắm, nên là mình vẫn sẽ chọn con Akko Mod 001. Rồi, đó là những chia sẻ của mình, và trên tay như là hướng dẫn các bạn mở con Akko Mod 01 vừa mới ra. Thì mình có cơ hội mình về con này trước thì mình chia sẻ với các bạn để các bạn có thêm kinh nghiệm để vọc phím. Rồi, xin cảm ơn anh em đã xem hết video, và nếu thấy hay thì anh em cho mình một like và một subscribe để mình có thêm động lực để ra video mới. Xin cảm ơn anh em. Và nếu anh em có ý kiến gì thì hãy comment ở bên dưới để cho mình biết. Mình sẽ cố gắng trả lời hết tất cả các thắc mắc cũng như là ý kiến đóng góp của anh em. Rồi, tạm biệt anh em.